Hôm nay, trước khi phát biểu một số ý kiến, tôi cần nói ngay với các bạn một điều đặc biệt nghiêm trọng. Kể từ khi có Hiệp định Paris về Việt Nam, lần đầu tiên Hoa Kỳ đã cho nhiều tốp máy bay F-4 thuộc lực lượng không quân Hoa Kỳ trong ngày 9 tháng 5 năm 1973 đến ném bom bắn phá 4 lần khu vực Lộc Ninh, nằm sâu trong vùng thuộc quyền kiểm soát của Chính phủ Cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam, gây nhiều thiệt hại về sinh mạng và tài sản cho nhân dân ở đó. Ngày 12 tháng 5 năm 1973, Bộ Ngoại giao Chính phủ Cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam đã ra tuyên bố kịch liệt tố cáo và phản đối hành động vi phạm hết sức nghiêm trọng này của Hoa Kỳ. Chúng tôi hoàn toàn ủng hộ bản tuyên bố đó và đòi Hoa Kỳ phải chấm dứt ngay những hành động chiến tranh có hậu quả cực kỳ nghiêm trọng này của Hoa Kỳ. Hành động này là một bước phát triển mới của Hoa Kỳ nhằm can thiệp bằng vũ lực vào miền Nam Việt Nam, đồng thời nó lại được tiến hành ngay trước khi có cuộc gặp gỡ giữa Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Hoa Kỳ, là để gây sức ép với phía chúng tôi. Đó là một thủ đoạn rất quen thuộc mà trước đây phía Hoa Kỳ thường dùng mỗi lần có cuộc đàm phán. Giờ đây họ lại vi phạm hiệp định, dùng vũ lực và các thủ đoạn khác hòng gây sức ép với chúng tôi một lần nữa, nhưng nhất định là uổng công vô ích. Tôi tuyên bố một cách hết sức nghiêm chỉnh và dứt khoát rằng nếu từ nay cho đến khi có cuộc gặp gỡ giữa tiến sĩ Kissinger và tôi, hoặc trong quá trình gặp gỡ đó phía Hoa Kỳ lại cho máy bay đánh phá những vùng do chính phủ. Je voudrais vous parler d'un événement extrêmement grave. Pour la première fois, plusieurs formations d'avions F-4 de l'US Air Force ont bombardé à 4 reprises la région de Lộc Ninh, située en pleine zone sous contrôle du gouvernement révolutionnaire provisoire de la République du Sud-Vietnam, causant de grosses pertes humaines et matérielles à la population locale. Dans sa déclaration du 12 mai 1973, le ministère des Affaires étrangères du gouvernement révolutionnaire provisoire de la République du Sud-Vietnam a énergiquement dénoncé et protesté contre ces violations extrêmement graves de l'accord de Paris par les États-Unis. Nous soutenons entièrement cette déclaration et exigeons des États-Unis la cessation immédiate de ces actes de guerre lourds de conséquences extrêmement sérieuses. Ces actes constituent un nouveau pas de l'intervention américaine au Sud-Vietnam par la force. Actuellement, la partie américaine recourt de nouveau à la force sur le Vietnam et veut exercer encore une nouvelle pression. Mais le gouvernement des États-Unis et l'administration de Saigon ont violé de façon très grave et systématique l'accord de Paris sur le Vietnam. Cette situation est due au fait que le gouvernement des États-Unis n'a pas encore renoncé au dessein d'imposer le néocolonialisme au Sud-Vietnam et d'appliquer la doctrine Nixon en Indochine. Good.